COVID-19 hôm nay, 47 tỉnh thành ghi nhận ca mắc mới COVID-19. Ngày 13 tháng 10, 47 tỉnh thành trong cả nước ghi nhận 3.458 ca mắc mới COVID-19. Riêng Hà Nội có 29 ca và bắt đầu mở cửa hàng quán ăn tại chỗ, xe buýt được hoạt động từ 6 giờ ngày mai. Tính từ 17 giờ ngày 12 tháng 10 đến 17 giờ ngày 13 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.461 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 3.458 ca ghi nhận trong nước, tăng 519 ca so với ngày trước đó tại 47 tỉnh, thành phố. Có 1.432 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.162, Bình Dương, 501, Đồng Nai, 486, Hà Giang, 152, An Giang, 121, Đắk Lắk, 113, Đồng Tháp, 87, Kiên Giang, 76, Tiền Giang, 74, Gia Lai, 60, Long An, 59, Bình Thuận, 55, Tây Ninh, 51, Trà Vinh, 46, Bạc Liêu, 45, Cà Mau, 41, Khánh Hòa, 39, Hậu Giang, 31, Hà Nội, 29, Quảng Nam, 29, Quảng Ngãi, 19, Hà Nam, 18, Bà Rịa, Vũng Tàu, 18, Cần Thơ, 17, Vĩnh Long, 15, Bình Định, 13, Nghệ An, 12, Bến Tre, 11, Đắk Nông, 9, Lâm Đồng, 8, Quảng Trị, 7, Ninh Thuận, 7, Quảng Bình, 7, Bắc Ninh, 5, Thanh Hóa, 5, Nam Định, 4, Hà Tĩnh, 4, Kon Tum, 4, Bình Phước, 3, Sơn La, 3, Phú Yên, 3, Thừa Thiên Huế, 3, Vĩnh Phúc, 2, Thái Bình, 1, Ninh Bình, 1, Lai Châu, 1, Tuyên Quang, 1. Như vậy, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.851 ca ngày, kể từ đầu dịch đến nay. Việt Nam có 849.691 ca nhiễm, đứng thứ 41 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.630 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 845.050 ca, trong đó có 784.469 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên có 14 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 413.835, Bình Dương 223.476, Đồng Nai 56.475, Long An 33.508, Tiền Giang 14.702. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.191 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 787.286 trường hợp. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.120 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.821, thở oxy dòng cao HFNC 606, thở máy không xâm lấn 146, thở máy xâm lấn 527, ECMO 20. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 106 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 73, Bình Dương 18, Long An 4, Đồng Nai 4, Tiền Giang 3, Cần Thơ 1, An Giang 1, Đồng Tháp 1, Quảng Trị 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 109 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 20.869 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 12 tháng 10 có 1.039.374 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 56.330.750 liều, trong đó tiêm một mũi là 39.837.150 liều, tiêm mũi 2 là 16.493.600 liều.